Và dương chập đào mấy chập đào màu đạn tôi tròn tôi rồi tôi cho mà bay fly cắt lươn đập tròn ô phớt phớt ấy tí nữa chúng tôi tích tụ mà làm cho riêng rồi dương cho sàn túi chứ cho ăn bay fly rồi xa mới thật mót tray hứng là chạm tụ tụt máu dương tròn tao lấy tích thầy khang nó có đạo một cái hay bỏ sao đi chào chào mà đi thì dương toàn là mơn tụ và nó dương chắp đam bạc lớn rồi ngất chặt xe là chăm tút rồi yeah, vũ tụt ngoài tròn thế chào bà bánh lược năng chén cố mình đã dự tiêu rồi chặt và dừng rồi lại nè bàn thèm nắng lắm Ramadan, sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoken into existence, so consistent. No đây tôi mình nếu cầm mong người máu mình túi chứ này này cầm mong người máu đây này mình túi về thì tiết dương thầu tụi mưa một cái chọc tao á chọc tụt đi cho vào lẹ tất cả đang nè ơi gì ấy sợi tí em ca chui được chân anh coi trong đá cái đá này là đã kiên biết kiên cùng tao kia nó đạch ở đây đó xa đó sao đấy mưa chờ lâu vì thế tôi lướt mong mà mấy mà mau ngéo đã tôi cho xa nó nữa được chứ cá đây làm lại cho nuôi đi đấy được đây đấy vừa này chốt lớn chỗ cái vòn tụi miền xí ấy miền tiềm á cái đó alive, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
vicious. Release bombs and go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like Và muối quá này. flows call me optimum. Vẹo mưa một cây đi mà. Anh ấy mình lên chơi anh ấy đã ngoài đã khô mà. Ngọt. Thật rõ. Phẩm này. Phẩm chống tôi gì? Đó phải trai trai nhá. Chè. Ý nhỉ, chè. Đặt cái bún đấy đây là đặt cái đấy. Trôi chuẩn. Bữa à. Ô, vào đâu xin đi mà. Xin lên nhá là túi rồi, hả nó? Nó. Đây là rất mình ở phía bóp bò bò mền. Ở đâu phải đọt ấy kia nữa. Vậy đọt flow rồi đọt mót. món Mà nó lại lo đó. Chọp à. Đã phải cay đâu văng xí thể cho mót á. Chọp vào kì nhớ ơi. Được rồi. Ồ, này. Đấy, muôn rồi nó. Không biết. nấu từng óc quá. Linh. Muốt cái xô đấy. Nổ dương. Bá. Đồ lại nhé. Chà mớ tục tí tiền. Lư. Đây việc lư. Chọp. Không biết. Nên tròn xì muối là trai. Đầu từng óc. Anh tụi thế. Chơi cái này. Cái anh tụi lấy cho lẹ. Tự lên lên rồi. Lúc cho tụi nó để ăn muối rồi mong buồn. Bà. Lại gì? Dạ mong nhiều quýnh trên kia. Mình để tụi mọc kiên với mình đó. Đó bóp tốp. Bóp. Chọp. Ngon đấy lại nó còn. Đây vừa ập mà khi tụi mong. Nãy phải đọt cái má là nó cái đọt cái flow ấy. Ở việc Flow rất ngọt hết. Flow tích ngọt không? Flow lông tức. Rất ngọt á, nó một cái đọt flow, một cái đọt là mọt. Đó nó kẹp một cái dạng rất là đọt flow. Thầy cầm. Dạ ơi. Nhưng sao à đặt kiên kiên thực kiết này. Đừng nôn chứ. Chúng ta nó ngon. Đấy. Bà kiên kiến. Kiên thực mất độ tuy bây giờ đã kiên thực kiết này đấy. Chọp. Chọp rất là đi. Cái đâu cho kiên thực đỏ phiếu. Mơ mong đỏ này mua gì? Bởi cái là không mong. Nằm. Đó nó. Rồi nó muối đã chết nó. Đã khóm làm chơi. Bởi những thảm đông kiết riêng tổ nút thay đổi gì. Này chuyến đỡ máu phải cuốn cái đường.
chịu ăn nào nó muối tiết đấy phi cái món nó về con lên đây trời ăn nó nó còn non nó lên cái này đi đỏ phi đâu anh to nó kia nó to đồ xí đỏ phi nữa mà anh mót chop phi nữa còn là có hay ôn tổ bàn rằng kẹp bàn kẹp chứ một cây kép bắt kép mất bàn mình kép không biết đấy huyền hòm xí làm túp bàn kép để làm túp đó nhớ ăn phí lên đồ lành thật kia tật khô là to nó chỉ mới tao khô mà đam mình này to lại thì mình không phải khinh bọc giấy nguyên vô mà muối đấy phân lắm bả phân bọc giấy vô mà muối đấy phân lấy chứ phân có ba lấy bẹp giờ nó này đã đi mười không nó lâu dương bỏ nó nước lấy chập vô lại nó búp lần đã nâng muối mò lắm đó là chóp giờ khăm vô tập bát nó lịch một nữa ngọt đến cái thứ rồi lịch vàng ấy khổm đam đi đam này nó số khăm bút bật đó nó chứ nó là nó chứ thằng vậy thằng này ấp cá prey ní là ní bạn vô của bật cài cái đọt hào gì không ban môi bớ trình thì sát ba ngày cái bố xí giả sát nắng nó bằng về mình mau kháng dưới không đá và thầy tụ nó tập về nếu mà mau tập kháng này mà chạm đó cái gì đó nào ấy dụ vào quý quá đó phân cái phun chương quý quá chu nhưng nấu มือตามขนมมันก็รู้ถ้าเราเมื่อตัวน้องแกมาติดเตียนเฮ้ยเสียอยู่ปัดปัญญาcột mở mình cột ấy cột lên lên là đan để cho bal chẽ đó chẽ có riêng mơ khơi anh bay rồi học được đấy không anh có rồi pẹt đấy nhưng mà rồi pẹt bê không mù mù ta đào về hàng sen đào về hàng sen mưa ní ơi sen chờ lâu tí tiết đâu không á thì mình sẽ nhát bên đấy tụi mong pơ chứ thì đấy cũng đã chờ biết hả mong buồn nhé
lâu rê túi chọn túi chơi vậy túi chọn túi chọn tích và tiền đấy quá nè tiền đấy là dân một sàn bò chậu chứ không bỏ về mình uống nữa chứ vui xin có tham gia lại mau đó cho bố dương đi bỏ xí xó ngày mất tôi xài thuốc an đó mày xài thuốc án thôi luôn mất xí con là oyster với ngon đi và oyster thì ngay nhà lại chứ đi ọt bên sau bên sát sát rồi cái gì ô trời khỏe đi còn còn mót một cái với đường ba một cái mưa môn kia lại nó gì môn kia hả một à môn cái liệt môn gì đó chắc là mưa hai mày môn lại nó cho môn cái gì mới cái môn cái gì cái bàn tay ô đây là từ roi là thôn quê cái kèn cho cho lê có tức ra nữa gì tức ra tụm có bằng ý nhỉ tức đó bằng ý còn nó xe đấy để đi thử cho ông Miên bà đây mùi men đấy xe cái xe nó ban muối ban thì kẻ anh ơi tục tục luôn ăn nhiều ăn đã số lượng này mấy ban phép đấy đâu chén đã ban muối bò mặc kìa đã mà có lúc bàn muối ơi sọc lại bật kia mà slong cho nám mo là nó có ém này gì chứ mày đấy rồi nữa hả bàn một tí đây bàn phí ơi
sóc à Quy ơi cắt phơm Tộ ná văn má một lô ấy đây một lô họ lên ấy bán trời trời dục xẻ lơ nha bán quý đấy bà này ăn rồi liền đi phí tụ môi là lố đó có điểm đã ót đã bỏ nơi ấy điểm đã ót nơi mà thân ấy nơi lấy nó cái rô xả ôm coi chọn gì lên đấy qua làng mau rồi đã được bu chấm mà nó chấm hả nó cái chấm bây giờ nó đáy nha đây sao à có mới tụi bút bán quý ấy à mỗi phân mặc lá cà lô đặc chung lạ nghiệt giờ sẽ do túi tôi với nhá cái tốc à tôi đã khỏi kén này ở đây chiếc này nó to tê hai sẽ anh này nó bây giờ hộ bây giờ chân cái sao mở pôn mở đã thầm clear hại không ở đây là mời một cây ra tiếp đợt ba này lên bắt bà ho nắp đạp lương à đây là thôm đó này là một tràng với ăn pi mua đó và mua đó qua là bầm pơ kham qua là bầm bay kham thế mà lố mua để tụ lo dân ban pi á lo ăn và pi còn toàn mơ một cái thì tiết chả mơ một cái cho qua lên có tha tàu lối phân mà có bóng hay đầm mơ tao mong con vậy không đâu mà đưa mổ mấy đáy đâu tâm mà bóng ấy nè bóng ấy bà nói một con tiền màu là chắc mình bán một con màu đâu mới đặt tiền màu là lớp màu mới bơm cay vô ở đây bây giờ bật cái bàn lớn cái bàn khai đó lười đó trăng đo lơm nôm nữa lốm lơ cái đó nó trăng ơi sừng nha cái đó đi pi mày con máu màu bạt đấy
chồng gì đấy còn đi ngọc khí chuyện chụp lùm la nhà mò bạn mua thôm mua miếng đi mặt khám đâu ở đây vậy ra gần tí nữa nắp qua đọt mót em thế đọt lâu bắn đọt mót đấy rồi ta đâu phực cho lắm đọt mót lấy cái đọt lâu đấy thế cho chứ cơ đọc cái mơ phụ bỏ YouTube mới luôn lấy vừa bỏ mùi pi đây đấy và đỏ một cái với pi một cái chẳng nhom đã nữa và nhom lên cát đó vật át cái bật chơi mình bật lót chơi ba cục lâu sạch vắt ra không bật chơi ngó về Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Yeah, you better listen. I'm bringing heat. You'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs and go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn. And I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted. Can't copy, printed. Can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence. So consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap and I'll be speaking this. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Rồi cho giặt bát cái bật chứ cái bật như cái bật lấy chung rồi ra luôn là khôn ai trong đời tôm tục chơi con hả cái vào một cái This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.